Dạ, chào anh chị. Mấy người vẽ mà không thì để chạy thôi ra ngoài. Dạ. Dạ. Rồi về cái rồi về cái Để tái à. Để tái à. Còn xanh quá, còn xanh quá. có cái gì wow
Mãn cầu Tây Ninh quá tuyệt vời. Wow. Ơi không? Tiếng Anh nói đèn nhớ nha. Ôi trời. Nè, không lẽ đi với anh sợ ta. Wow. Rồi, ok. Xong rồi. Vô thôi. Quá đã. Quá ngọt. Dạ được rồi chị ơi. Dạ rồi, em cảm ơn chị. Quá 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 hợp tác rồi. Quá ngọt luôn à. Wow. Ăn ra một cái cậu no luôn. À.
thì làm bộ lựa rồi quay liêu lên thôi chứ. Anh dán mà em không đồng ý em có thể chỉ anh dán. Lót một miếng báo miếng dán không có? Miếng báo gì không? Đó được không? Anh dán mặt nữa không? quen với cái duyên được Quá dài rồi. Giờ tới chiều cũng mưa à. Cái nào đấy cô sẽ chấp không? Ồ, cái này bỏ uống chín luôn à. mày thấy không Quay đi cháu luôn. Sao? Cứ quay ngắm thôi nha. Nhưng mà đi liền mà. Không mà nói tao thấy Chờ chờ xíu chờ xíu còn cái nữa xong rồi. Quá anh. Rồi rồi. Chắc nào rứa để em chắc phụ cho. Ừ.
Cái này là mới hả? Cái này khác nữa phải không? Cái này khác nữa. Mưa rồi, mưa rồi. Rồi, có gió rồi đó. Được mà. Lọt sao không lọt? Khỏi luôn hả?
lấy thử dốc không được, không giống tài thức. Cái này hết pin phải ra lấy cái pin nữa. Rồi chúng mình gấp rau ra nè.
chừng